Xin chào cả mọi người, chào mừng mọi người đến với kênh YouTube của mình, Crochet by Trang My. Và trong cái video ngày hôm nay thì mình sẽ dẫn các bạn cách móc một chiếc lót ly với cái họa tiết cổ điển như thế này nhá. Nó khá là dày dặn và tiện sử dụng ạ. Nguyên liệu mình sử dụng ở đây đó là len cotton mill nhá. Kim móc mình sử dụng là kim 2.5 ạ. Mình dùng đến kéo và kim khâu nữa. Đầu tiên thì các bạn sẽ quấn vòng quanh ngón tay để mình tạo cái vòng tròn ma thuật nhá. Các bạn đi lên 2 mũi bính. Sau đó thì 2 mũi bính này mình sẽ coi như là một mũi kép. Các bạn sẽ móc tiếp vào cái khoảng trống này. Các bạn móc 12 mũi kép 11 mũi kép đơn nữa. 1 này. 2. 3. 4. Tính cả hai cái mũi bính bắt đầu là 5. Các bạn móc thêm 7 mũi kép đơn nữa. Sau khi có 12 mũi bao gồm cả hai mũi bính bắt đầu thì các bạn sẽ kéo cái dây này để mình thít lại. Nối một trượt vào cái vị trí mũi kép đầu tiên. Để các bạn có thể nhìn thấy cái mũi kép đầu tiên đây. Thì mình sẽ nối một trượt vào đầu này. Là xong hàng thứ nhất. Sang hàng thứ hai thì các bạn sẽ móc 24 mũi đơn vào cái hàng 1 này. Mỗi chân mũi kép các bạn móc 2 mũi. Đầu tiên thì mình sẽ móc một mũi bính này. Cái chân mũi kép đầu tiên các bạn móc 2 mũi đơn nhé. 2 mũi vào cùng một chân. Sang bên cạnh cũng vậy. Một mũi vẫn tại chân đó. Móc thêm một mũi nữa là 2. Lặp lại như vậy. 1 thêm 1 vào đây là 2. Các bạn lặp lại tương tự cho đến cuối hàng. Đến cuối hàng đến đây thì mình sẽ có là 22 mũi đơn và một mũi bính khi bắt đầu. Thì tại cái chân trượt các bạn móc thêm một mũi đơn nữa vào đó. Sau đó nối một đơn với lấy một trượt với cái mũi đơn đầu tiên ở bên này. Là xong hàng 2. Sang hàng thứ 3 thì các bạn sẽ móc 24 mũi đơn và các bạn móc vào hàng 1. Mình sẽ móc chùm lên cái hàng 2. Thì các bạn sẽ đi lên một mũi bính tại cái chân mũi kép đầu tiên này, các bạn móc sẽ tận xuống dưới này. Mình móc 2 mũi đơn vào chân này. 1 nhá. 2 nhá. Sau đó móc tiếp vào chân mũi kép tiếp theo. 1 2. Lặp lại tương tự như vậy. 1 mũi nữa là 2. Các bạn lặp lại đến cuối hàng. Đến cuối hàng thì cái chân mũi đơn cuối cùng mà móc vào mũi trượt ý, thì các bạn sẽ móc 2 mũi đơn vào đây nhá. 1 2. Thì cái hàng này nó sẽ khác một tí là nó sẽ có 24 mũi đơn, không tính cái mũi bính bắt đầu này. Còn hàng trước thì mình có tính. Sau đó các bạn cũng móc một trượt vào cái mũi đơn đầu tiên ở đầu hàng để mình khép lại vòng tròn này. Là xong hàng 3. Sang hàng thứ tư thì các bạn sẽ móc 48 mũi đơn. Mỗi một mũi đơn thì các bạn sẽ móc thành 2 mũi móc. Đầu tiên thì mình sẽ móc một mũi bính này. Các bạn móc một mũi đơn. Sau đó thì một mũi đơn nữa vào chân này. Tiếp tục tương tự sang chân tiếp theo các bạn cũng móc 2 mũi đơn. Lặp lại tương tự. Cứ 2 mũi đơn vào một chân móc mũi đơn nhé. Lặp lại đến hết hàng. Đến cuối hàng thì mình sẽ không móc trượt mà mình sẽ luồn qua cái chân đầu này. Vẫn là tại cái vị trí mà bình thường móc trượt ấy. Các bạn sẽ đưa cái dây móc, mũi móc của mình ra đằng sau để mình bắt đầu cho cái hàng tiếp. Sang hàng tiếp theo thì các bạn sẽ móc lên giúp mình là 4 mũi bính. Mình quay lại móc 3 mũi trượt vào cái các bạn sẽ móc một cái mũi được gọi là mũi đơn chập 5
Các bạn móc vào dây đầu tiên nhé, 1 này, 2 này, 3 này, vào 3 mũi bính nhé. Sau đó thì trên đoạn này thì các bạn sẽ móc vào hai cái mũi đơn đầu tiên, tức là cái chân mà mình vừa luồn qua, 1, 2. Mình sẽ coi như là mũi đơn chập 5. Các bạn trượt qua, sau đó móc một mũi bính. Rồi mũi sao tiếp theo các bạn sẽ lấy từ cái chân này, 1, vòng ra đằng sau. Các bạn có thấy một cái dây đằng sau này, các bạn thấy dây móc trượt của cái mũi ấy, cả mũi đơn chứ, cái dây ở phía sau như thế này. Đây ạ. Thì các bạn sẽ lấy một mũi ở đây, một mũi ở dây sau là 2 rồi đúng không ạ? Các bạn vào cái chân mà mình vừa móc cuối cùng của cái mũi trước là 3. Sau đó 2 mũi tiếp theo 5, 4 này, 5. Rồi chập. Sau đó lại một bính và lặp lại tương tự. Một mũi vào mũi này. Cái dây sau nó sẽ hơi khó nhìn một chút nhé, các bạn có thể lật mặt ra đằng sau nhìn luôn. 2. Chân mình vừa mới móc xong là 3. 2 mũi tiếp theo là 4 và 5. Chập là 1 bính. Cứ tương tự như vậy các bạn sẽ lặp lại cho đến khi hết hàng. Đến cuối hàng thì thay vì một cái mũi bính ở đây đúng không ạ, thì mình sẽ móc một mũi trượt vào cái đầu của cái mũi sao đầu tiên này. Móc một trượt là sẽ hoàn thiện xong hàng này. Sang hàng tiếp theo mình không nhớ hàng mấy nữa, 1, 2, 3, 4, 5, 6 thì các bạn sẽ móc một mũi bính này. Các bạn sẽ cứ một cái mũi sao này vào một chân sao ấy. Một mũi thì các bạn sẽ móc là 3 mũi nửa kép, còn một mũi là 2, và cứ thế lặp lại. Đầu tiên thì mình sẽ móc là 3 nhé. 1, 2, mũi nửa kép nhé, 3. Sang chân tiếp theo bên này móc 2, 1, 2. Sang bên này lại 3. Sau đó là 2. Cứ tương tự như vậy thì các bạn sẽ lặp lại. Mình sẽ có là 60 mũi nửa kép trên cái hàng này. Sau khi móc xong 2 mũi nửa kép thì các bạn sẽ luồn cái mũi móc của mình ra đằng sau, tại cái vị trí mũi nửa kép đầu tiên, để móc hàng sau. Hàng này thì các bạn sẽ móc đi lên một bính này. Mình sẽ móc 60 mũi đơn vào chân sau của 60 mũi nửa kép này, thì tại cái mũi đầu tiên luôn nhé. Các bạn sẽ móc vào dây sau một mũi đơn. Hàng sau cũng vậy, móc mũi đơn vào dây sau. Cứ tương tự như vậy thì các bạn sẽ móc cho đến khi hết hàng. Đến cuối hàng thì cái mũi đơn đầu tiên các bạn sẽ móc một trượt vào mũi móc này. Hàng cuối cùng thì mình sẽ móc một cái hàng mũi răng cưa. Các bạn sẽ móc ngược. Bình thường thì mình sẽ móc theo chiều từ phải sang trái khi mà mình móc tay phải ấy. Thì bây giờ các bạn sẽ móc ngược lại theo cái chiều xuôi được kim đồng hồ ấy. Thì mình sẽ móc một trượt này. Các bạn quay lại móc một trượt, một bính chứ. Quay lại móc một trượt vào cái mũi móc này. Sau đó lại một bính, rồi lại móc một trượt. Nó hơi ngược tay nên là sẽ hơi khó móc một chút. Cứ như vậy, một bính, một trượt, một bính. Các bạn xoay cái đầu kim này, một trượt, một bính, xoay ngược lại để nó đi qua, một bính,
trượt. Cứ như vậy các bạn sẽ lặp lại cho đến hết hàng. Đến cuối hàng thì sau một bính thì mình sẽ móc một trượt vào cái chân đầu tiên ấy. Lúc mà mình móc trượt của hàng trước ấy. Sau đó thì mình sẽ giấu chùy thủ. Như vậy là mình đã hoàn thiện xong chiếc dolly này rồi. Chúc các bạn thành công nhé. Và đừng quên like, share và subscribe kênh YouTube của mình Crochet by Trang My nếu các bạn thích những video của mình. Cảm ơn các bạn rất là nhiều ạ.